Chào các bạn, chào các bạn đến với channel của mình. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm một cái máy cắt xốp mini nha. Ok, thì đầu tiên các bạn cần phải chuẩn bị một cái miếng xốp cứng như này và một đoạn dây may so. Đây, dây may so. Dây may so này các bạn có thể lấy ở trong máy sấy tóc ấy. Đây, nếu bạn tháo ra thì nó sẽ như này, nhiều lắm luôn. Và một vài miếng xốp như này, kích thước mình có ghi đây, bạn có xem thì xem. Và một cái công tắc. Ok, bây giờ mình sẽ bắt đầu làm nha. Ok các bạn ơi, thì đầu tiên mình cần phải dán cái này lại. Mình sẽ dùng keo 502 nha, mình dán lại. Ok các bạn dán nó dính vô như này. Tiếp đó thì mình khoan cho nó có lỗ để mình để dây này soi các bạn. Các bạn cần chuẩn bị thêm một đoạn dây điện nữa nha. Như này, đoạn dây điện như này. Bạn hàn nó lại nha. Ok các bạn ơi, sau hồi mình hàn thì nó ăn như vậy nha các bạn. Mình hàn hai đầu của sợi dây này, mình hàn với mình dán lại. Đây. Còn về phần công tắc với sắt á, sắt này các bạn cần chuẩn bị cái sắt 5.5 nha, HDC, một cái. Mình hàn nó vô, không có phân cực đâu. Các bạn hàn đầu nào cũng được.
Ok các bạn ơi, bây giờ mình sẽ test nha. Trước khi test bạn cần chuẩn bị một cục nguồn 12V 1.5A. Đây, mình test cho bạn xem. Đây. Đó, rất là ngọt luôn nha các bạn. Bạn cắt kiểu nào cũng được. Đó. Đấy. Rất là ngọt luôn. Rồi. Ok các bạn ơi, mình đã test xong rồi. Mình cũng đã hướng dẫn các bạn chế xong một cái máy cắt xốp kỳ là mini luôn, dễ làm nữa. Các bạn nhớ xem hết video, nếu thấy hay thì nhớ like và đăng ký cho mình nha. Ok, chào các bạn, bye bye.